từ Hỏa Lò sang nhà thương Phủ Doãn không xa lắm. Nhà thương Phủ Doãn thời Pháp chiếm chính là bệnh viện Việt Đức bây giờ. Đây là nơi đã diễn ra cuộc vượt ngục đầu tiên của các chiến sĩ Cộng sản Hỏa Lò, khiến thực dân Pháp phải sững sờ. Trong sách hồi ký của ông Nguyễn Lương Bằng, nguyên Phó Chủ tịch nước, còn lưu lại 2 bức ảnh tù phạm chính trị, chụp ngày 12 tháng 10 năm 1931 khi nhập trại giam Hỏa Lò. Ngày ấy, cũng theo cách nói trong hồi ký của ông, thì phòng giam ông ở là xà lim tập thể. Có lẽ là phòng như thế này, thuộc dãy phố Xà Lim của Hỏa Lò. Ông mang án chung thân do hoạt động cộng sản được xử theo luật pháp tại tòa án ở quê, vùng Thanh Miện, Hải Dương. Tên Sao Đỏ được anh em gọi cũng từ Hỏa Lò này, do ông là người thường hay khởi xướng những cuộc đấu tranh, đòi bỏ cùm, chống đàn áp trong nhà lao. Mang ý tưởng vượt ngục ngay từ khi bước chân vào đây, ông đã quan sát rất kỹ hệ thống cửa sắt nặng nề, cửa sổ, khóa sắt của phòng giam. Tất cả đều kiên cố, vì đó là những thiết bị được mang từ Pháp sang. Con đường vượt ngục chính tại phòng giam được loại bỏ. Giờ phút hiếm hoi trong ngày dành cho tù ra sân tắm ở bể tắm công cộng này, hoặc đi cọ thùng vệ sinh, là lúc ông không bỏ qua thời điểm để quan sát. Hỏa Lò bây giờ vẫn còn nguyên 2 cổng thời xưa. Cổng chính to thường mở lúc giải phạm nhân hoặc khi có sự kiện của nhà tù. Cổng con này thường để tiếp người nhà đến thăm phạm nhân. Bằng con đường tiếp tế này mà những người trong kế hoạch trốn ngục đã nhận được hạt ba đậu từ ngoài gửi vào. Nhóm vượt ngục chia làm 2 tốp. Đêm đến, tốp 1 chia nhau uống hạt ba đậu, giả làm người bị thổ tả rồi kêu lính inh ỏi. Bọn cai ngục sợ thứ bệnh lây, vội vã mở cửa cho 3 anh lên xe bò đưa sang nhà thương Phủ Doãn. Tại nhà thương, nhóm chiến sĩ được điều trị ở tầng 2. Trong phòng có cửa sổ mở thông ra ngoài khoảng không. Phương án cưa chấn song sắt để trốn đã được bí mật tiến hành không chậm trễ, trong khi đợi Sao Đỏ và anh Cương ở tốp 2 tìm cách sang nốt. Đúng lúc này, tại Hỏa Lò bắt đầu diễn ra một cuộc tuyệt thực lớn để chống đàn áp và thủ tiêu tù. Sao Đỏ và anh Cương cũng tham gia tuyệt thực cùng. Để xoa dịu không khí căng thẳng của nhà tù, bọn cai ngục liền mở cửa cho tù nhân ra ngoài tắm nắng. Nhân lúc anh em tụ tập bên ngoài, Sao Đỏ nhận được tin bên nhà thương Phủ Doãn đã sẵn sàng, đề nghị sang ngay để thực hiện kế hoạch. Tối đó, Sao Đỏ và anh Cương lại chia nhau dùng nốt chỗ hạt ba đậu còn lại. Uống xong, yên tâm nằm chờ tình trạng thổ tả như mọi khi. Nhưng chờ mãi chỉ thấy lợm giọng buồn nôn, chứ không xảy ra kết quả như mong muốn. Hóa ra do tuyệt thực mấy ngày, nên trong bụng chẳng có gì để có thể thổ tả được. Thế là đêm ấy họ không ra được khỏi Hỏa Lò theo kế hoạch. Lại phải đợi đêm xuống. 2 người chuẩn bị sẵn một mảnh dừa vỡ từ chiếc bát vỏ dừa dùng cho phạm nhân ăn cơm. Những chiếc bát mà chúng ta có thể nhìn thấy trong phòng trưng bày ở Hỏa Lò hôm nay. Đúng lúc anh em trong phòng giam, người mải nói chuyện, người nằm nghỉ, không ai để ý, Sao Đỏ và anh Cương đã kín đáo quay mặt vào phía tường đen, lấy mảnh dừa vỡ cứa cổ giả tự sát. Cái lúc mà khi cụ kể cho chúng tôi nghe cái chuyện mà cụ giả tự sát ấy, thì bảo là nếu mà đâm theo cái cách mình nghĩ, tức là đã đâm cổ, tức là phải đâm vào. Mà đâm vào như thế thì tránh làm sao để không bị chết. Cái đấy là cái rất khó. Cụ bảo ai lại đâm vào mà lại là kéo cái da cổ ra, mà kéo vào cái chỗ hõm thì cái da cổ nó sẽ dài hơn và chọc vào cái chỗ này. Nhưng không phải là chọc vào mà lại xuyên ngang cái da cổ ấy. Thế là cái mũi dao nó xuyên ngang đấy và rạch, đúng là rạch cái da này ra, nhưng mà lại rạch từ trong ra. Đợi máu túa ra ướt vạt áo ngực, Sao Đỏ và anh Cương liền lê ra khoảng trống trước mặt anh em để hô hoán, kêu gọi mọi người giữ vững ý chí đấu tranh, rồi ngã vật xuống.
Anh em tù lại kêu la, đòi bọn cai ngục đưa Sao Đỏ và anh Cương sang nhà Thương. Thế là họ đã thực hiện được kế hoạch ra khỏi hỏa lò theo đúng kế hoạch. Đêm đó, đúng đêm Noel, vào lúc nhà thờ Hà Nội đang ngân nga cầu nguyện cho ngày Chúa Giáng sinh, thì tại tầng 2 nhà Thương Phủ Doãn, chấn song sắt cưa xong đã được tháo ra. Nhóm vượt ngục đã dùng ga trải giường buộc lại thành dây thừng, dòng từ cửa sổ xuống để trèo ra. Theo hồi ký của ông Nguyễn Lương Bằng kể lại, thì sau khi chạm chân xuống đất tầng 1, họ lại phải đối mặt với bức tường ngăn giữa bệnh viện và bên ngoài. Họ đi dọc theo bờ tường độ 5 mét, thì gặp cái bể xây để đổ rác. Mọi người liền trèo lên tường từ chỗ đó rồi nhảy xuống mặt đường. Bóng đêm của Hà Nội đã ôm ấp che chở cho họ trốn ra được khu nghĩa địa của Công giáo, rồi từ đó chia tay nhau, làm thành hai tốp, tiếp tục đi hoạt động cách mạng. Trong hỏa lò bây giờ có trưng bày cửa một đường ống ngầm. Đây chính là nơi đã ghi lại dấu tích được mệnh danh là cuộc đại vượt ngục tập thể với hình thức độn thổ, nghĩa là vượt bằng đường ngầm dưới lòng đất vào lúc 19 giờ tối ngày 11 tháng 3 năm 1945. Anh em tù lần mò trong lòng đất hỏa lò, chia thành nhiều tốp, phân tán nhiều ngả. Trong nhóm người vượt ngục qua đường cống ngầm lần đó có đồng chí Đỗ Mười, nguyên Tổng Bí thư Đảng Cộng sản Việt Nam. Mò mẫm trong màu đen dưới lòng đất, tưởng mình đã đi xa hàng cây số. Ấy thế mà khi chui lên, lại thấy mình đứng trước cổng tòa đại hình bên cạnh hỏa lò. Mọi người phải tỏa ra, trốn khắp mọi nơi quanh Hà Nội. Những câu chuyện hỏa lò sẽ mãi mãi là chứng tích về một giai đoạn lịch sử đẫm máu để quyết tử cho Tổ quốc trên mảnh đất Hà Thành này.